hôm nay chúng ta sẽ cùng đi đến với trận đấu giữa VN Football Game và đội tuyển cao to Ibrahimovic. Ibrahimovic hiện dường như xuất hiện ở mọi đội bóng trong Dream Soccer. Rất nhiều người mến mộ anh. Đá với những đội bóng cao to, chúng ta rất mất lợi thế, không chính xác ở những tình huống tranh chấp tay đôi và những tình huống đến đầu. Nhưng không sao. Rất hay. Lampard, Frank Lampard, huyền thoại của đội tuyển Chelsea. Rất hay. VN Football Game có một đường chọc khe rất thoáng và Lampard là người kết thúc rất hoàn hảo. Starvik, trung úy Starvik. Mane, cầu thủ rất nhỏ con nhưng rất nhanh. Traore, rất hay. Maguire, tân binh của MU. Maguire, một tạ ra ngoài. Enta rất vụng về. Maguire, không được rồi. Thật may mắn. Đối thủ vụng về. Đá bóng trung chuyển rất tốt. Ibrahimovic. Messi qua người nào. Không được rồi. Traore. Đối thủ rất cao to. Rất ngại để phát bóng lên. Cô Toa với cái chân trái mình. Đối thủ rất nhanh, áp sát. Rất hay, đối thủ bắt bà. Wow, rất nguy hiểm. Rất khó cho đội bạn, rất khó cho đội mình. Mất bóng. Phần Lampard thật là may mắn. Wow, thế là 1-1. Đội bạn tận dụng được chiều cao và tranh thủ được sự sai lầm của VN Football Game. Nhưng không sao, VN Football Game sẽ làm lại từ đầu. Marquinhos, Eden Hazard. Kết thúc hiệp 1, hai đội ra sân nghỉ với tỷ số 1-1. Và VN Football Game sẽ thay Matic, Loe và hàng công vẫn giữ nguyên. Ronaldo, Mane, Matic. Wow, đẳng cấp của Lionel Messi được lên tiếng. Rất tuyệt vời. Các bạn hãy xem lại tình huống Lionel Messi xử lý bóng rất nhanh. Tuyệt vời. 2-1 cho VN Football Game. Như vậy chúng ta thấy các em sử dụng kỹ thuật, tốc độ và sự khéo léo mang đến cảm hứng hơn những đối thủ cao to. Van Dijk, Hazard. Rất nguy hiểm. Van Dijk. Mark Pique. Rất nguy hiểm. Wow, thế là 2-2. Ronaldo đã kết thúc trừng trị sai lầm của hàng thủ đội tuyển VN Football Game. Lionel Messi, VN Football Game phải làm lại từ đầu. Maguire, Ronaldo. Như vậy lại tiếp tục một sai lầm của VN Football Game.
Magai. Striker's ball. It's with the striker. Passed inside. Pique. Oh, he's onside here. Rất hay. Skill like that. Messi. Played in field. Ibrahimovic. Messi. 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 He loves to Messi. Rất hay. Ibrahimovic. Ibrahimovic và Messi. Rất khen người nỗ lực của Messi. Anh ta rất nhanh. to go on and grab more goals. Trong game Let's see that again. Dream Soccer 2020, Messi bây giờ đã hóa thân The players rất are nhanh. celebrating. Đây là 3-2 cho Dream Soccer. He's cutting back inside. Ronaldo Ronaldo. passed well. Ronaldo. Moving down the flanks here. Really well played. That's good link up. Áp lực, rất áp lực cho Dream Soccer. Như vậy Van Dijk, Maguire Magai, back to the keeper. Pique rất nhịp nhàng. Messi, Here's Mane. Matic Matic. rất hay. Rất tuyệt vời. Wow, kết thúc một đợt tấn công rất nhịp nhàng của VN Football Game. Tuyệt vời. Great goal. Rất hay. Và bây giờ là tỷ số 4-2 cho VN Football Game. Pha kết thúc tuyệt vời của Loe. As indicated, 1 minute. Really Và kết thúc trận đấu. Vâng, thưa quý vị và các bạn, kết thúc trận đấu, đội tuyển VN Football Game đã thắng đội tuyển B13 với tỷ số 4-2. Xin chào quý vị, chương trình tường thuật đến đây là kết thúc. Hãy đừng quên nhấn nút đăng ký để ủng hộ chương trình VN Football Game. Tạm biệt, thân ái và hẹn gặp lại.